trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị có một bộ sưu tập quần áo mới muốn cho các em xem nè. Chúng ta có một tủ đầy nơ cột tóc cùng với những cái bộ đầm rất là dễ thương có tông màu cam nè, và có một tủ giày nữa nè, cùng với một mái tóc màu cam rất là dễ thương đúng không nè. Và đây chính là cô búp bê của chúng ta ngày hôm nay. Và bây giờ chị sẽ mặc đồ thử cho búp bê nhé. Các em có thích những chiếc đầm của ngày hôm nay không nè? Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Đầu tiên thì các em hãy in những cái trang giấy này ra nè. Và đây là tất cả những trang giấy mà chúng ta sẽ cần phải có để làm ra quyển sách của ngày hôm nay nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để dán ở mặt trước và mặt sau của tờ giấy luôn nha. Và sau đó chúng ta sẽ cắt tất cả các chi tiết ra nhé. Và đây là sau khi chúng ta đã cắt xong rồi nè. Bây giờ chị sẽ tiến hành ráp những cái trang giấy này lại nha. Các em hãy sử dụng băng keo trong để dán hai cái trang nền này lại với nhau nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán các trang bìa lại nhé. Bây giờ thì các em hãy xem thật kỹ cách chị làm cái tủ kéo này ra nha. Sử dụng băng keo hai mặt dán ở bên dưới cái bộ quần áo này nhé. Chị cũng sẽ sử dụng băng keo trong nè. Các em hãy cắt những cái đoạn ngắn thôi nhé. Và sau đó chúng ta sẽ dán lên mái tóc nè. Chúng ta sẽ dán hai phần lại với nhau nè.
cùng thì chị sẽ sắp xếp các nơ cột tóc nè, túi xách nè và cả giày vào trong tủ nhé. Sau khi xem xong video là các em đã biết cách làm rồi đúng không nè? Cực kỳ đơn giản luôn. Và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng